Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chậu bông lúa hết sức là dễ thương như thế này đây. Chúng ta có thể là trang trí bàn làm việc, bàn trang điểm hoặc là làm quà tặng hết sức là ý nghĩa luôn ha. Giống như là lúa về như vậy đó. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu chậu bông lúa này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu móc này thì các bạn sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây là mình sử dụng len Micoton này, cỡ len là khoảng 2mm và được xe từ 5 sợi như thế này. Ở clip trước mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc cái chậu hoa anh túc á, thì cái mẫu chậu này nè mình sẽ ứng dụng qua bên cái phần chậu lúa luôn ha. Vì vậy thì các bạn sẽ xem cái clip móc cái phần chậu này ở cái clip hoa anh túc. Mình sẽ để link hướng dẫn móc cái chậu hoa ở dưới cái phần bình luận ha, để các bạn có thể dễ dàng tìm thấy mà móc nha. Thì cái clip này thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc 3 cái bông lúa với 2 cái lá. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình cái kẽm lá đi, chúng ta sẽ không sử dụng kẽm cành ha. Kẽm lá các bạn có thể là cắt khoảng 15cm như thế này ha, và chúng ta sẽ có 3 cái size cho cái bông. Cái size nhỏ ngắn hơn là khoảng 12-13cm ha. Cái này mỗi cái size bông thì nó sẽ chênh lệch khoảng 1cm. Này là ví dụ như cái này là 13 đi, cái này 14 thì cái này 15. Các bạn có thể là điều chỉnh, mình lấy kìm mình cắt bỏ ha. Còn cái phần lá thì mình sẽ ốm như thế này, mình sử dụng cái 15 luôn ha, 15cm như thế này luôn. Và kim móc mình sử dụng cho cái phần bông và cái phần lá sẽ là 2mm nè. Chuẩn bị cho mình thêm keo nến, cái cắt len và kim khâu len nha. Rồi bây giờ các bạn có thể là ghi ra giấy hoặc là nhìn lên màn hình ha. Mình sẽ ghi chú cái bông ngắn á, là chúng ta sẽ khởi tạo là 25 mũi móc xích. Cái bông mà vừa á, thì chúng ta sẽ khởi tạo là 28 mũi móc xích. Và cái bông dài nhất này mình sẽ móc với các bạn sẽ là 33 mũi móc xích nha. Cái điểm đầu và cái điểm cuối thì chúng ta cũng sẽ móc giống nhau. Ở những cái chân ở chính giữa thì nó sẽ khác cái số lượng mũi móc thôi. Còn về cái cách móc á, thì chúng ta sẽ móc giống nhau hết nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt, móc lên số mũi móc mà hồi nãy mình đã hướng dẫn cho các bạn đó. Ở đây là mình móc cái size cuối là 33 mũi móc xích ha. 2, 3, 4, 5. Mình đã móc xong 33 mũi móc xích rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đếm nè. 1, 2, 3. Đâm kim vào trong móc xích thứ 3, móc 2 mũi móc kép. Rồi bây giờ những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc theo công thức như sau. Chúng ta sẽ móc một mũi móc kép trước ở chân móc tiếp theo. Móc lên 3 mũi móc xích. Và móc một mũi móc kép nữa vào trong móc này. Như vậy là chúng ta sẽ có một kép, 3 mũi móc xích và một mũi móc kép trong cùng một cái chân móc ha. Các bạn sẽ lặp lại như thế đến gần cuối luôn. Gần cuối thì chúng ta sẽ chừa lại 3 chân móc cuối cùng này, 3 chân móc cuối ha. Mình sẽ móc cái khác. Còn những cái chân ở phía trong này chúng ta cứ móc là một kép, 3 xích và một kép nha. Một kép nè, 3 mũi móc xích và một mũi móc kép cùng chân móc. Rồi các bạn sẽ móc tới cuối hàng ha, chừa lại cho mình 3 mũi móc xích. Mình đã móc tới cái điểm mà mình hẹn với các bạn nè. Bây giờ còn lại 3 chân móc thì chúng ta sẽ dẹp cái phần len thừa này luôn ha. Các bạn sẽ móc cái chân kế bên nè, 2 mũi móc kép cùng một chân. 1, 2. Chân kế cuối các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Chân móc cuối, một mũi dời.
Chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và cắt len luôn nha. Gút nó chặt lại. Bây giờ chúng ta sẽ quay ra sau và giấu cái cọng len thừa này vô trong mũi móc luôn. Rồi chúng ta sẽ cắt bỏ nó nha. Và chúng ta sẽ được một cái phơm như thế này nè. Và cứ để nó một bên đi. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái kẽm lá ra để mà mình móc lá luôn nha. Như vậy là các bạn sẽ hoàn thiện hai cái size bông vừa và nhỏ luôn đi ha. Rồi một lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho lên cái phần cành như thế này. Rồi cái phần lá thì chúng ta sẽ làm hai lá, tạo cho mình một cái nút thắt ha. Trước khi tạo thì các bạn sẽ chừa ra cho mình một ít len như thế này đi. Rồi chúng ta sẽ tạo nút thắt nha. Sau đó là móc lên 18 mũi móc xích. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 và 18. Và bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào chân móc xích thứ 17 á. Lấy cái phần kẽm này nè, các bạn sẽ gập đôi nó lại. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đưa nó vô ha. Đưa nó vô trong đây nè. Và các bạn sẽ tạo cho mình một mũi móc đơn đầu tiên. Những cái chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi nửa kép nha. Chúng ta sẽ nẹp cái phần kẽm như thế này. Chúng ta sẽ móc là 15 mũi nửa kép. Còn cái chân móc cuối cùng các bạn sẽ móc cho mình vô đó là 3 mũi móc đơn cùng một chân nha. Nhưng mà tới đó đi rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ móc tới cái chân móc kế cuối đi. Mỗi chân chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối rồi nè các bạn. Bây giờ cái chân móc cuối chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn đầu tiên ở bên cái thanh này nha. Rồi chúng ta sẽ đưa hai cái kẽm này nè qua đây. Rồi đưa cái phần kim móc với len qua bên này. Và chúng ta sẽ móc vào cái chân móc đó thêm cho mình 2 mũi móc đơn nữa nha. Đây nè. 1, 2. Rồi cái phần cái cọng này nè, cứ để xuôi nó xuống đây. Và những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân là một mũi nửa kép, làm song song với nhau ha. Rồi tới cái chân móc kế cuối thì móc vào đó một mũi móc đơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc tới cuối hàng. Mình đã móc tới cái chân móc kế cuối rồi nè. Cái chân móc cuối thì chúng ta sẽ móc vào đây một mũi móc đơn ha, trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Và bây giờ chúng ta sẽ cắt len, rút nó chặt lại nè. Cái lỗ hở nè, các bạn sẽ ốm cái phần kẽm xích vô trong, như thế thì nó sẽ không có còn bị hở nữa ha. Đó, làm thêm cho mình một lá tương tự như thế này nữa, giấu cái phần len thừa. Giấu thêm một lần nữa. Rồi chúng ta sẽ cắt bỏ nha. Ở phía dưới này nè. Rồi các bạn sẽ xoay nó đi. Rồi cái cọng này nè,
Rồi chúng ta sẽ quấn nó hết luôn ha. Rồi bắn keo cho mình ở cái điểm này, rồi chúng ta cũng sẽ xoay, rồi sẽ cắt len luôn. Rồi các bạn sẽ cắt vỏ nha, canh chỉnh lại cái form. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thiện cái phần lá rồi đó. Bây giờ tới cái phần uốn cái bông này nè. Mình làm cái mũi đầu tiên á, ở chỗ cái phần mặt trái ha. Nè, cái này mặt phải nè, cái này mặt trái nè. Cái chỗ này là cái chỗ kết hàng của mình á. Rồi đâm cái này qua đây ha, cho nó lên ở phía trên này xíu đi, đừng có cho nó lồi ra bên ngoài nha. Rồi các bạn sẽ bẻ cái này lại, bắn keo cho mình ở cái điểm này. Này mình đã bắn keo rồi nè, rồi chúng ta sẽ ốm nó lại ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay nó ha. Cầm cái này rồi chúng ta sẽ xoay nó như thế này nè, chúng ta sẽ xoay đến hết luôn. Bây giờ xoay khích trước đi, rồi một lát nữa sau khi xong á thì chúng ta sẽ canh chỉnh nó lại sau nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đưa nó xuống dưới một xíu nè. Ở trên chúng ta sẽ xoay nó lại cho nó nhỏ nhỏ á. Rồi ở dưới á thì cho nó bầu bầu ra. Rồi nó như thế này nè, thì cái bông của mình nó đẹp hơn. Các bạn có thể là canh chỉnh nha. Hồi nãy mình xoay cho nó nhỏ lại đó, thì cứ xoay qua như thế này đi là nó sẽ nhỏ lại à. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ nhịn cái này ha, bắn keo ngay cái chỗ màu xanh này cho mình nè, rồi bắn keo thêm ở đây nữa để chúng ta kết nó lại cố định luôn nha. Rồi sau khi bắn keo xong các bạn sẽ ốm nó lại như thế này nè. Rồi như vậy là chúng ta đã cố định xong rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy cái phần ờ, màu xanh ra để chúng ta quấn cái ở phía dưới này. Trước khi quấn cái màu xanh này các bạn cũng bắn cho mình một ít keo ở chỗ này ha, để nó cố định lại cái điểm đầu tiên á. Rồi xoay qua đây, nó thuận tay của mình hơn để mình quấn cho nó dễ. Rồi các bạn sẽ quấn tới cuối luôn nha. Mình đã quấn tới gần cuối rồi nè, mình cũng để một ít keo ở phía cuối này ha, để chúng ta dễ dàng cắt bỏ hơn. Rồi ví dụ như các bạn lỡ mà cái chiều cao mà chúng ta sắp xếp á nó chưa có hợp lý mà đã quấn hết cái phần cành này nè, các bạn chỉ cần lấy cái kìm á, các bạn cắt như bình thường nha, rồi cái mình sẽ lấy một ít keo nến á, rồi mình sẽ chốt lại cái phần cuối là chúng ta ờ, hoàn thiện được chứ không có phải sợ là khi mà quấn xong rồi á mình phải tháo ra mình quấn lại, không sao hết ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ờ, làm như thế này nè, các bạn làm cái phần bông nhỏ trước rồi tới bông dừa ha, rồi tới phần lá cho nó cố định cũng được nữa, sau đó là tới cái phần bông dài nhất nè, đó bông dài nhất ha,
Rồi chúng ta có thể là canh chỉnh cái chỗ này cho nó ngã về một phía cũng được nữa. Rồi bên đây chúng ta cũng sẽ đưa nó vô luôn ha. Khi các bạn móc cái phần đất chúng ta đừng có kéo cái vòng tròn ma thuật nó khít quá ha. Chúng ta sẽ để nó một cái lỗ vừa vừa đi, để mà chúng ta đưa cái phần hoa với lá này vô nè cho nó dễ nha. Để thôi chúng ta đưa nó hơi khó á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh cái phần hoa bông nha. Đó, rồi bẻ cái phần lá. Đó, như vậy là tuyệt vời rồi ha, đúng không các bạn? Mình lấy len màu nâu mình tạo 90 mũi móc xích ha, để cho cái phần chậu nó có thêm cái phần điểm nhấn. Ở đây thì mình sẽ tạo nơ nha. Chúng ta sẽ quấn quanh cái phần miệng của cái phần chậu này, rồi cột nó lại, rồi chúng ta sẽ tạo nơ. Này chúng ta sẽ canh chỉnh nó lại. Rồi mình thấy ở đây nó còn dư dư nè, chắc mình sẽ tháo cái chỗ này ra, thêm tháo này ra cho nó lên đây, rồi này tháo này ra cho nó lên đây ha. Cách tháo thì chúng ta sẽ tháo như thế này thôi. 1 2 3. Rồi bên đây nó ổn không? Rồi mình thấy nó như thế này là được nè. Rồi bên đây các bạn cũng sẽ tháo ra ha, tháo ra cho hai cái này nó bằng nhau, rồi còn dư nhiều cái mình sẽ cắt bỏ. Như vậy là mình đã tạo xong rồi nè các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái chậu bông lúa này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu chậu bông lúa này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.